cài đặt app Taxi Long Thành. Bước 1, mở App Store hoặc CH Play trên điện thoại của bạn, tìm Taxi Long Thành, chọn ứng dụng và tải về máy. Bước 2, nhập số điện thoại, nhập tên của bạn, mật khẩu để đăng ký tài khoản và nhập mã kích hoạt được gửi về qua tin nhắn SMS để hoàn thành công việc đăng ký.